Có bao giờ giữa lúc tưởng mình đang nắm hết trong tay mà lại thấy cạn kiệt hơn bao giờ hết? Có bao giờ giữa tiếng ồn ào phố thị, lòng người vẫn nghe một tiếng rỗng như đáy vực sâu không cùng? Phải chăng cái còn mãi không nằm trong điều ta giữ, mà ở nơi ta tưởng chừng là trống rỗng? Lão Tử từng viết trong Đạo Đức Kinh, chương 6: Cốc thần bất tử, gọi là huyền tẫn. Cửa của huyền tẫn là gốc của trời đất, mãi mãi như có mà dùng hoài không cùng. Người xưa gọi đó là cốc thần bất tử, cái rỗng mà chẳng bao giờ khô cạn. Nơi tưởng như trống lại chính là gốc sinh ra vạn vật. Nơi tưởng như tĩnh lại ẩn chứa dòng chảy không bao giờ dừng. Vậy rốt cuộc vì sao chỗ rỗng sâu nhất lại là nguồn sống bền lâu nhất? Có phải càng vun đầy càng mau cạn, mà càng rỗng lặng càng không cùng? Liệu cái gốc nuôi vạn vật nằm trong những gì con người thêm thắt, hay ở ngay khoảng trống âm thầm không tên? Và nếu đúng là như vậy, thì con người đã lạc bao xa khỏi nguồn mạch mà không hề hay biết. Như tiếng trống vọng từ núi xa, dội vào lòng một nhịp trầm, rồi lặng đi, chỉ để lại khoảng rỗng ngân dài không dứt. Vậy, sau tiếng trống lặng ấy, còn lại điều gì? Phải chăng chính là mạch đạo ngầm, từ xưa đến nay vẫn chảy, nhưng con người chưa từng chịu dừng để nghe? Ta hãy trở về tận gốc mà ngẫm. Nếu con người càng cố lấp đầy khoảng trống trong lòng, thì càng thấy khát cạn không cùng. Nếu càng vun vén thêm nhiều hình danh, thì khí sống lại càng rời xa. Vậy rốt cuộc, đâu mới là gốc của nguồn sinh bất tận? Làm sao một thung lũng trống lại nuôi nổi dòng sông dài? Làm sao một hang sâu tối lại giữ được tiếng vang muôn đời? Chẳng lẽ chính vì rỗng nên mới dung được tất cả? Chính vì không tự khép lại nên mới mở ra lối sinh cho vạn hữu? Lão Tử đã viết trong Đạo Đức Kinh, chương 6: Cốc thần bất tử, gọi là huyền tẫn. Cốc, thung lũng rỗng, thấp nên dung nạp. Chính vì ở chỗ thấp mà không tranh, nên vạn vật mới đều chảy về mà chẳng bao giờ vơi. Thần, mạch khí vô hình, chẳng từng tuyệt. Không thấy mà tự hóa, chẳng hình mà luôn vận hành, đó là linh diệu của thần. Bất tử, dòng sống chẳng ngừng, chẳng bao giờ diệt. Sự chết chỉ đổi hình, mạch sống thì nối liền không dứt, nên gọi là bất tử. Huyền tẫn, cửa bí ẩn, gốc sinh khởi của muôn vật. Không chỉ là cửa, mà là mẫu âm của trời đất, nguyên tính mẹ nuôi dưỡng không cùng. Từ chỗ không có gì, vạn hữu đều khởi sinh. Cái không này chẳng phải đoạn diệt, mà là hư không hữu dụng. Chính vì rỗng nên mới sinh ra tất cả. Trang Tử trong Tiêu Giao Du từng gợi: trời đất có cái đẹp lớn mà không lời. Không lời chính là rỗng. Không lời chính là để cho cái lớn lao tự hiển lộ. Nếu cứ thêm lời, thêm hình, thì cái gốc âm thầm ấy sẽ bị vùi lấp. Trong Luận Ngữ Thiên Tử Hán, Khổng Tử khi đứng bên dòng sông đã cảm thán rằng trôi đi như thế kia chẳng nghỉ ngày đêm. Nước cứ đi chẳng cần tự gọi tên, chẳng cần tự định nghĩa. Cái còn lại không phải bọt sóng, mà chính là dòng chảy âm thầm chẳng dứt. Ấy là dấu tích của cốc thần, nuôi sống mà không bao giờ dừng. Nếu nguồn sống nằm ở chỗ vun đầy, thì sao ngọc quý vẫn mất ánh khi đem mài quá độ? Nếu nguồn sống nằm ở chỗ hiển lộ, thì sao mặt trời lặn xuống lại mở ra bình minh mới? Nếu nguồn sống nằm ở chỗ nắm giữ, thì sao bàn tay càng siết chặt lại càng rỗng không? Và nếu đúng là như vậy, thì cái bất tận không phải ở chỗ thêm mà ở chỗ bớt. Không phải ở chỗ có mà ở chỗ không. Không phải ở nơi chật hẹp muốn chiếm mà ở nơi rỗng lặng không tranh. Theo tinh thần lão Trang, cái rỗng chẳng phải thiếu thốn, mà là cửa gốc cho khí sống ra vào. Chuông nhờ có lòng rỗng nên tiếng mới vang xa. Sáo nhờ có lỗ trống nên hơi thở hóa thành âm thanh. Càng rỗng, càng thông, càng không, càng sinh. Trong đời người, càng ôm nhiều danh vọng, càng hụt hơi. Càng buông xuống, càng thấy thở được. Nguồn sống bất tận chính ở nơi buông hết mà còn mãi. Lão Tử viết tiếp trong Đạo Đức Kinh, chương 6: Mãi mãi như có, mà dùng hoài không cùng. Cái rỗng ấy không phô bày, không tranh giành, nhưng mạch chảy của nó thì nuôi suốt cả trời đất. Vậy,
há chẳng phải cốc thần bất tử là tấm gương soi cho người đời này. Trong một thời đại ngày ngày chất thêm vô số thứ, phải chăng đã quên mất chính nguồn gốc không bao giờ cạn, nằm trong chỗ rỗng lặng sâu thẳm nhất? Nếu cái bất tận thật sự ở nơi rỗng lặng ấy, thì làm sao để thấy rõ dụng của nó? Chẳng lẽ chỉ là lời nói suông? Vậy hãy nhìn từng lát cắt mà người xưa đã để lại. Một, cái rỗng mới là gốc của cái đầy. Nếu thung lũng không rỗng thì sông đâu có chỗ mà chảy. Nếu lòng bình không trống thì rượu đâu có nơi mà đựng. Nếu cửa không mở thì người sao có thể ra vào. Người xưa gọi đó là dụng của cái không. Chính cái rỗng lại là gốc sinh ra cái đầy. Trong Đạo Đức Kinh chương 11, Lão Tử viết: 30 căm cùng quy về một trục, nhờ chỗ rỗng mà xe có công dụng. Đất sét nặn thành bình, nhờ chỗ rỗng mà bình mới dùng được. Đục cửa sổ làm nhà, nhờ chỗ rỗng mà nhà mới có công dụng. Đây chính là cách Lão Tử mở toang cửa cho người đời thấy. Cái hữu hình làm nên hình dạng, nhưng chính cái vô hình mới làm nên giá trị. Không phải có mới sinh ra dụng, mà chính là không. Bởi có thường bày, nhưng không mới nuôi. Trang Tử cũng từng tiếp lời trong Thiên Đức Xung Phù: khi hư đến cùng cực và lặng, thì thần khí tự động, muôn vật tự sinh. Cái rỗng tột cùng, lặng tột cùng không phải là hư vô đoạn tuyệt, mà chính là nền móng để thần khí vận hành, vạn hữu hiển hiện. Ngẫm trong đời này, kẻ chất đầy tài vật, lời lẽ, danh vọng, nhìn thì rực rỡ, nhưng càng lúc càng ngộp thở. Người biết giữ một khoảng rỗng trong lòng, tuy ngoài chẳng thấy gì, nhưng nội tâm lại thở được, sống được. Như người giữ căn phòng trống, mới có chỗ cho khách phương xa nghỉ chân. Như tấm gương rỗng bóng, mới phản chiếu được cả trời đất mà không hư hao. Cốc thần bất tử chẳng qua cũng mạch lý này mà hiển. Không phải cái đầy mới nuôi sống muôn vật, mà chính cái rỗng. Không phải cái hữu hình mới giữ được lâu bền, mà chính cái vô hình. Người đời tranh nhau để có, nhưng Lão Tử chỉ tay về chỗ không. Bởi từ không mà sinh ra tất cả, và cũng chính cái không ấy mới bất tử, không hề cản. 2. Cái thấp mới giữ được cao, cái hạ mới nuôi được thượng. Nếu núi cao không có thung lũng bao quanh thì làm sao đứng vững? Nếu sông dài không có nơi thấp để chảy về thì làm sao thành biển? Nếu vạn vật đều ham tranh cao thì lấy gì nuôi dưỡng cái cao? Lão Tử đã viết trong Đạo Đức Kinh chương 66: sông biển sở dĩ làm vua trăm khe là bởi vì biết ở chỗ thấp nên mới làm vua của trăm khe. Cái thấp không phải là hèn, mà chính là chỗ quy tụ. Cái hạ không phải là yếu, mà chính là gốc bền của thượng. Trong Trang Tử, Thiên Đại Tông Sư có viết: bậc thánh không vội mà nhanh, không đi mà đến. Không đi mà đến chính là ở chỗ chẳng tranh hơn người. Không vội mà nhanh chính là nhờ giữ gốc hạ nên thiên hạ tự tìm về. Hãy nhìn biển lớn, chính vì ở chỗ thấp mà muôn sông đều hướng về. Nếu biển nhấc mình lên cao, liệu có còn sông nào tìm đến? Hãy nhìn cây lớn, gốc nằm trong đất tối, nhờ đó cành mới vươn lên trời sáng. Nếu gốc rời khỏi đất, liệu cành lá còn tồn tại? Con người cũng vậy. Kẻ ham cao sang, luôn muốn đứng trên đầu người khác, cuối cùng lại bơ vơ, chẳng ai nương tựa. Người giữ được cái thấp, chẳng cần tranh, mà muôn người tựa như về gốc. Người tự đặt mình vào chỗ không ai muốn đến, lại trở thành nơi ai cũng phải tìm về. Cốc thần bất tử chính là đạo lý này. Cốc là thung lũng, thấp, hạ, rỗng, không tranh. Nhờ thấp mà không bị rời, nhờ hạ mà không gãy, nhờ không tranh mà muôn vật tự quy. Đó chính là cội nguồn bất tận, gốc âm lặng nuôi cả trời đất. Trong một thời đại mà ai cũng muốn cao, muốn nổi, muốn đứng trên, càng cần nhớ rằng cái cao chỉ vững khi có chỗ thấp để dựa, cái sáng chỉ lâu khi có nền tối để giữ. Người biết trở về chỗ hạ chính là kẻ đã giữ được gốc bất tử. 3. Cái âm mới nuôi được dương, cái ẩn mới sinh ra hiện. Nếu chỉ có ngày mà không có đêm, ánh sáng sớm muộn sẽ thiêu rụi mắt người. Nếu chỉ có mùa hạ mà không có mùa đông, mầm cây sẽ héo quắt, chẳng kịp phục hồi. Nếu chỉ có tiếng mà không có lặng, thì lời nói nào còn vang vọng dài lâu. Lão Tử viết trong Đạo Đức Kinh chương 42:
Muôn vật cõng âm mà ôm dương, hòa khí giữa hai mà thành. Không có âm làm nền, dương không hiển được. Không có cái ẩn, cái hiển không bao giờ có chỗ đứng. Âm là mẹ, dương là con, âm nuôi, dương hiển. Trong Đạo Đức Kinh, chương 6, Lão Tử gọi huyền tẫn là cửa bí nhiệm. Huyền, mầu nhiệm không thấy. Tẫn, cửa cái, tính âm, nơi sinh dưỡng. Chính cái âm này mới là gốc nuôi dương, chính cái ẩn này mới sinh hiển. Không phải ánh sáng tự đứng, mà nhờ bóng tối giữ. Không phải tiếng tự vang, mà nhờ khoảng lặng nâng. Trang Tử cũng từng chỉ rõ trong Thiên Tề Vật Luận: trời đất cùng sinh với ta, vạn vật với ta là một. Sống cùng với trời đất nghĩa là cùng âm cùng dương, cùng ẩn cùng hiển. Chẳng có cái nào một mình mà thành. Hãy nhìn hạt giống nằm âm thầm trong đất tối mới bật thành mầm non xanh. Hãy nhìn trăng, chỉ khi ẩn mình trong đêm đen mới sáng rõ vẹn toàn. Hãy nhìn thai nhi, nhờ trong lòng mẹ, chỗ kín, chỗ ẩn mới trưởng dưỡng thành người. Cái âm, cái ẩn, tưởng như vô hình lại là gốc của mọi hiển lộ hữu hình. Trong đời người, ai cũng muốn mình sáng, muốn mình hiển, muốn mình rực rỡ. Nhưng càng chạy theo sáng, lại càng kiệt ánh. Người biết giữ âm, giữ ẩn, thì sáng tự hiển mà chẳng cần mưu toan. Người biết giữ lặng, thì tiếng nói một lần cũng đủ vang xa muôn đời. Cốc thần bất tử há chẳng chính là đạo âm ẩn ấy sao? Thung lũng rỗng lặng, âm trầm mà nuôi sống muôn loài. Huyền tẫn, cửa âm, cửa mẹ mà sinh ra cả trời đất. Không giữ được âm thì dương sớm tản, không trở về chỗ ẩn thì hiển chóng mất. Người đời quên rằng chỉ cái âm mới nuôi được dương, chỉ cái ẩn mới sinh ra hiển. Đó mới là nguồn bất tận. 4. Cái vô danh mới giữ được lâu, cái không gọi mới không diệt. Nếu một vật vừa sinh ra đã có tên thì tên ấy chính là giới hạn. Nếu một người vừa hiển hiện đã được gắn danh thì danh ấy chính là vòng vây. Tên gọi khiến người tưởng đã nắm, nhưng cũng chính là lưới trói buộc. Chỉ cái không tên, không gọi mới thoát khỏi lưới, mới không diệt cùng thời gian. Lão Tử mở đầu Đạo Đức Kinh, chương 1 đã nói: vô danh là gốc đầu của trời đất, hữu danh là mẹ sinh muôn vật. Cái không tên, vô danh chính là nguồn khởi sơ nguyên. Cái có tên, hữu danh chỉ là lớp hình tạm sinh ra muôn loài. Những gì mang tên, sớm muộn cũng đổi thay, biến diệt. Những gì không tên, không bị giới hạn mới tồn tại cùng trời đất. Trong trang từ Thiên Tề Vật Luận có đoạn: cái kia cũng là một phải trái, cái này cũng là một phải trái. Cho nên bậc minh giá chẳng cần phải giữ một danh cố định. Trang Tử nhắc rằng một khi bám vào tên gọi, liền bị cuốn vào phải trái, có không. Chỉ kẻ buông khỏi danh mới thấy được cái không hai, chẳng mất, chẳng diệt. Ngẫm trong đời này, danh vọng càng cao, càng chóng đổ. Tên tuổi càng lớn, càng dễ thành tro. Bao kẻ một thuở lẫy lừng, nay chỉ còn trong sách vở, mà sách cũng dần mục nát. Trong khi đó, gió chẳng có tên, mà từ ngàn năm vẫn thổi. Nước chẳng cần gọi, mà từ ngàn đời vẫn chảy. Trăng chẳng mang danh, mà muôn thế hệ vẫn ngẩng cao nhìn. Cốc thần bất tử, vì sao bất tử? Bởi nó vô danh, nó không cần tên, không cần gọi, chẳng cần hiển bày. Chính vì không tên, nên không bị thời gian ràng buộc. Chính vì không gọi, nên không bị ai cầm giữ. Một khi thoát khỏi mọi danh tự, thì chẳng còn diệt, chẳng còn mất. Người ham được gọi là bậc thầy, sớm muộn sẽ gãy dưới chính danh ấy. Người giữ mình vô danh, lại sống lâu trong khí mạch đạo. Kẻ cố khắc tên trên đá, tên rồi mòn. Người để tâm mình tan vào đạo, đạo chẳng diệt bao giờ. Cho nên, cái bất tử không nằm trong danh mà trong vô danh. Cái lâu dài không ở trong cái gọi, mà ở trong cái không gọi. Đó mới là đạo của cốc thần, âm thầm, vô danh, nhưng nuôi mãi mà chẳng bao giờ diệt. 5. Cái không làm mới không kiệt, cái vô vi mới không dừng. Nếu một dòng suối cứ bị người múc lấy không ngừng, sớm muộn cũng vơi cạn. Nếu một cánh đồng cứ bị ép trồng không nghỉ, sớm muộn cũng bạc màu. Nếu một thân người cứ cưỡng hành mãi, sớm muộn cũng kiệt hơi. Nhưng nếu suối được giữ rỗng mạch nguồn,
thì càng chảy càng trong. Nếu ruộng được nghỉ mùa thì đất lại thêm màu mỡ. Nếu người biết thuận vô vi thì khí lại tự phục hồi. Lão Tử viết trong Đạo Đức Kinh, chương 37, đạo thường vô vi mà không gì không thành. Chính vì không tự mình làm mà việc nào cũng thành. Chính vì không cưỡng nên dòng chảy không dừng. Càng buông bàn tay thì mạch sống càng tự vận hành. Trong Đạo Đức Kinh, chương 48 lại nói, học thì mỗi ngày thêm, theo đạo thì mỗi ngày bớt. Bớt rồi lại bớt, cho đến vô vi. Học đời thường càng thêm thì càng nặng nề. Học đạo càng bớt thì càng rỗng sáng. Bớt đến tận cùng thì không còn gì phải làm, mà chính đó mới là cội gốc bất tận. Trang Từ trong Thiên Đại Tông Sư cũng có lời, không làm mà tôn hơn cả trời đất, chẳng cùng tận. Vô vi không phải là buông xuôi, mà là trở về chỗ vận hành tự nhiên, không kiệt, không dừng. Nhìn vào đời này, người càng muốn làm hết thì càng chóng cạn, người càng muốn kiểm soát hết thì càng sớm kiệt. Kẻ biết lùi một bước lại giữ được dòng sống lâu dài. Kẻ biết buông một niệm lại thấy hơi thở trở về. Cốc thần bất tử chính là như thế. Nó không làm gì cả nhưng nuôi dưỡng muôn vật. Nó không cố gắng giữ gì cả nhưng dòng chảy chẳng dừng. Âm thầm, vô vi, rỗng mà linh, chẳng bao giờ cạn. Người đời thường hỏi, làm thế nào để bất tử? Câu đáp chính là, đừng cưỡng, đừng níu, đừng ép, đừng tranh. Làm mà thuận với mạch đạo, không thêm, không bớt. Chính vô vi mới không dừng. Chính cái chẳng cưỡng mới không kiệt. Ấy là bí mật của cốc thần, nguồn sinh bất tận từ thuở đầu, đến nay vẫn chảy mãi. Nếu quả thật từ thuở đầu đã chảy mãi, thì làm sao để chính ta hôm nay có thể chạm vào? Phải chăng không ở đâu xa, mà ngay trong khoảnh khắc thở này thôi? Có khi nào, giữa đêm khuya, bạn lặng ngồi mà nghe tiếng gió qua khe cửa, không ai gọi, không ai giữ, vậy mà gió vẫn đi? Có khi nào, bạn ngước nhìn trăng, thấy một vầng sáng tròn, nhưng không hề biết từ đâu trăng sinh ra, cũng chẳng biết khi nào ánh sáng ấy tắt? Có khi nào, trong phút giây ngột ngạt, bạn bỗng thở một hơi dài và nhận ra, chính hơi thở vô danh ấy đã nuôi mình từng khắc, từng ngày, từ thuở lọt lòng đến tận bây giờ. Lão Tử gọi đó là cốc thần bất tử, cái rỗng lặng, âm thầm, không tên, không gọi, nhưng từ ngàn xưa đến nay chưa từng cạn. Như thung lũng chẳng tự khoe, nhưng muôn dòng đều tìm về. Như đất chẳng tự nói, nhưng muôn mầm đều trỗi dậy. Như bóng tối chẳng tranh, nhưng ánh sáng vì thế mà tỏ dạng. Trong đời này, con người càng muốn nắm lấy, càng đánh mất. Càng sợ mất, lại càng chóng cạn. Chỉ khi buông xuống, bạn mới nghe gió mạch nguồn vẫn chảy. Chỉ khi rỗng lặng, bạn mới thấy gió khí sống chẳng hề dừng. Hãy thử ngồi xuống, nhắm mắt lại, không thêm một ý nghĩ, không cần một danh gọi. Chỉ còn hơi thở ra vào, chỉ còn tim đập một nhịp lặng lẽ. Ngay khoảnh khắc ấy, bạn có thấy không? Một dòng sống đang chảy qua, không cần bạn điều khiển, không cần bạn chứng minh. Nó ở đó từ khi trời đất khởi, cho đến khi bạn rời đời này, nó vẫn tiếp tục không dừng. Đó chính là cốc thần, rỗng mà bất tử, ẩn mà chẳng hề mất. Nó không ở xa, chẳng ở sau khi chết, chẳng ở nơi huyền hoặc nào khác. Nó ở ngay trong hơi thở này, ngay trong khoảng lặng này, ngay trong chỗ không tên của bạn. Có thể suốt bao năm, bạn đi tìm sự trường sinh nơi thuốc tiên, nơi danh vọng, nơi trí thức. Nhưng lúc này nếu chỉ dừng lại, bạn sẽ thấy sự bất tử đã ở đây từ đầu. Nó không phải của bạn, cũng không rời bạn. Nó không thuộc một ai, cũng chẳng từng vắng mặt. Khoảnh khắc ấy, lòng bạn bỗng mềm đi, như đá tan vào nước, như mây tan để lộ trời. Và bạn hiểu không cần thêm gì nữa. Bởi nguồn sinh không cạn đã ở trong bạn từ lâu. Nếu nguồn sinh không cạn đã ở trong ta từ lâu, thì làm sao để giữ được trong từng ngày sống? Vậy giữa cơm áo gạo tiền, giữa tiếng ồn chợ đời, có cách nào để cốc thần vẫn thở trong ta? Người học đạo xưa chẳng hỏi đạo ở đâu, mà chỉ hỏi ta sống thế nào. Đạo chẳng cần được suy diễn, chẳng đợi lời giải nghĩa, mà cần được thở, được vận trong từng việc nhỏ nhặt. Cốc thần bất tử không phải là huyền thoại xa vời, mà là hơi thở vẫn ra vào trong ta, là khoảng rỗng vẫn ẩn trong đời thường. Vấn đề không phải là tìm, mà là sống như nó vốn thế.
Trong Đạo Đức Kinh, chương 8, Lão Tử nói, thượng thiện như thủy, nước thiện nuôi muôn vật mà không tranh, ở chỗ mọi người ghét nên gần với đạo. Ứng vào đời, hãy sống như nước, đi đến đâu cũng nuôi dưỡng, chẳng cần ai khen, ở chỗ thấp chẳng sợ thiệt, chẳng ngại bị quên, luôn mềm, nhưng chính sự mềm ấy lại thắng được cả đá cứng. Minh triết của cốc thần bất tử trong đời thường là gì? Không phải ngồi chờ bất tử, cũng chẳng phải chạy đi tìm trường sinh, mà là giữ trong lòng một chỗ rỗng để sự sống còn chạy, giữ trong lời một khoảng lặng để tiếng nói còn vang, giữ trong việc một phần buông để việc còn tự thành. Trong gia đình, khi tranh cãi dâng lên, nếu một người giữ được cái rỗng, chịu lùi một bước, thì gia đình ấy còn chỗ cho khí sống đi qua. Trong công việc, khi ai cũng muốn giành phần đúng, nếu một người giữ được cái hạ, nhường cho người khác nói, thì tập thể ấy mới có đất mà sinh. Trong đời sống hàng ngày, giữa phố xá ồn ào, người biết giữ trong tâm một khoảng tĩnh, chỉ cần vài hơi thở chậm, đã đủ để nhớ rằng nguồn sống chẳng hề mất. Cốc thần bất tử không ở chỗ thêm vào, mà ở chỗ bớt đi. Bớt một chút tham thì tâm bất cạn, bớt một chút sân thì hơi thở dài ra, bớt một chút chấp thì lòng rộng thêm, bớt cho đến khi rỗng thì mới thấy ra mạch sống từ đầu vốn chẳng ngừng. Người hiện đại suốt ngày gấp gáp, thêm việc, thêm kế hoạch, thêm bằng chứng cho sự hiện hữu của mình. Nhưng càng thêm thì càng mệt, càng đầy thì càng ngộp. Lão Tử dạy, vi đạo nhật tổn, học đạo là mỗi ngày bớt đi. Ứng vào hôm nay chính là bớt 1 giờ dán mắt vào màn hình để còn 1 giờ ngồi yên với hơi thở. Bớt 1 lần tranh biện để còn 1 lần lắng nghe. Bớt 1 niệm nắm giữ để còn 1 khoảnh khắc thong dong. Không phải ai cũng cần rời phố vào núi. Ngay trong chợ đời vẫn có thể sống vô vi. Không phải ai cũng cần bỏ hết việc đời. Ngay trong công việc vẫn có thể giữ lòng rỗng. Không phải ai cũng cần làm thầy thiên hạ. Chỉ cần giữ được 1 hơi thở bình yên, ấy là đáng sống cùng cốc thần bất tử. Ứng vào từng ngày, ăn 1 bữa cơm, biết dừng trước khi no quá, để bụng còn chỗ trống thì thân mới khỏe. Nói 1 lời, biết ngưng trước khi nhiều quá, để lòng còn lặng thì người nghe mới thấm. Làm 1 việc, biết buông trước khi cạn sức, để khi còn thở thì việc mới lâu dài. Đạo không ở trên cao xa, mà ở ngay trong cách ta buông một chút rồi một chút. Chính trong khoảng rỗng ấy, sự bất tử lặng lẽ hiện hình. Cốc thần bất tử chẳng phải là chốn hư ảo trong sách, mà là minh triết sống mỗi ngày. Rỗng để thông, thấp để dung, âm để nuôi, vô danh để lâu, vô vi để không dừng. Người giữ được điều ấy thì dù sống giữa chợ đông hay núi vắng cũng đã bước vào mạch nguồn bất tận. Vậy khi mọi điều đã rõ, còn cần nói thêm gì nữa chăng? Hay chỉ cần lặng im để mạch nguồn ấy tự chảy? Trăng xưa vẫn lặng soi trên mặt nước, không ai đặt tên cho ánh sáng mà muôn đời vẫn còn. Núi cũ vẫn thở trong sương mù, không ai dựng bảng chứng minh mà hơi thở ấy chẳng dứt. Dòng sông vẫn chảy về biển, không ai kêu gọi mà muôn khe vẫn tìm đến. Cốc thần bất tử không nằm trong chữ, cũng chẳng ở trong lời. Không phải nơi tìm mà là nơi buông. Không phải chỗ gọi mà là chỗ lặng. Người còn muốn hiểu thì chưa thấy. Người chỉ dừng lại thì tự nhiên đã ở trong đó. Vậy nên không cần nhớ nhiều, chỉ cần 1 hơi thở này. Không cần giữ gì, chỉ cần 1 khoảng rỗng này. Trong hơi thở ấy, trong khoảng rỗng ấy, nguồn sống bất tận vẫn đang chảy, từ ngàn xưa đến tận bây giờ. Khoảnh khắc bạn nhận ra, cũng không có gì để nhận. Khoảnh khắc bạn giữ, cũng chẳng còn gì để giữ. Chỉ còn 1 vùng lặng, và trong vùng lặng ấy, đạo đã tự hiển lộ, không cần gọi tên. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần 1 phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.